Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của em. Đây là hành trình sửa máy cắt phần 3. Đây cái hàm của máy cắt. Đang mình tiến sâu vào trong là đội sửa máy cắt nha. Cảo lên gắn cái hạ này vô hả? Sao không quay phim đằng kia mà đằng kia nãy giờ tao khiêng muốn gần chết để nãy không lên quay. Quay ở đây đi. Kẹt không thấy. Đó. Đây chuẩn bị gắn lên máy nha. Đang có cái cẩu lên, nó sẽ chạy lên gắn vô. Bà không quay trong đó kìa mà bà quay thui. Ai cũng dính hết, ai hỏi ai cũng đăng hết. Mỗi ngày quay chứ không có răng nữa. Quay 1, 2, 3 sửa máy phần 1, phần 2, phần 3. Bữa một món. Bữa bền. Mấy con nấu trời. Không có vậy. Treo vô lửng. Kiếm cái bình để đưa vô. Máy đang gắn mình lại nha. Đóng vô cái thứ hai. Búa cả. Đây. Con nào hả? Đây là có người ta bắt bỏ đi mấy con chim con nội ta kiếm. Đóng gì vô rồi. Từ từ dính nóng lăn với kìa. Máy này dây mắt nhóc vậy. Khác lên. Rồi đồ hôm qua gửi ra rồi. Con đường bản là bên trời. Cái khùng nó trời. Đây nè mấy ơi. Có rồi. Cái ốc lại. Đâu? Cái nông mình que với con ốc.
gắn cái ống cuốn cái đồ để hút lúa lên nè. Vợ. Đi vô lên giường đó thì nó như đang vô đây gai nè. Đừng có giận quá nha. Giận cái gì vậy? Đẹp rồi. Đẹp đúng không? Giờ cái sườn nhận chân làm xong rồi. Bây giờ gắn ống xích vô. Dàn chân rồi xong rồi, bây giờ xúm nhau mình gắn miếng xích vô nha. Rồi, đỡ. Mày không kéo này sao cũng đỡ. Đỡ đừng kéo. Rồi mấy con dùng băng. Đạp băng sao nè, bỏ mẹ nó đi. Nè. Nè, nãy lấy hai. Nãy cho sâu vô đi. Dính nó trên hai ơi. Gì? Ở dưới đi vô, ở dính nó trên kìa. Vô rồi. Bên gần kìa. Bên giữa đâu, bên lái kìa, bên đỡ kìa. Cái bên lái mà nó không vô nữa hả vậy? Ở trên kìa. Nó đi vô rồi, cái bên đỡ kìa, dính cái mắt kìa. Coi chừng sụp cái măng Vô nó nha. cái bánh này cũng chẳng ai lắm nha. Mâm này hả? Đặt vô. Chưa lồn nó chưa vô kìa. Vô rồi, vậy là dễ vô rồi. Vô không chưa vô mới đỡ. Về tao phải vô rồi. Chậm nha. Siết hết cần đi.
vô rồi. Gọi với ai quá. Gắn cái bánh xích đâu phải là dễ ăn đâu. Dễ ăn chắc cá cha nó ăn hết rồi. Ốc bươu vàng nó ghẻ hết rồi. Sau một hồi căng thẳng, mọi người xem cái kênh này hay mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho em qua. Em xin một like. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ em để em có động lực quay nhiều video tiếp theo cho người xem. Rồi, em xin kết thúc video tại đây luôn.